Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập gần đây, Đường Tam vẫn đang trên hành trình điệp sắc hồn thú và gấp thu hồn hoàn để bù vào những cái đã mất sau khi hồi sinh Tiểu Vũ. Và ở tại hành trình điệp sắc hồn thú này, Đường Tam đã gặp được một con địa huyệt chu hoàng. Sau chiến với nó một trận kịch liệt, Đường Tam cuối cùng cũng thành công lấy mạng được nó và gấp thu cho mình một cái hồn hoàn có tu vi 5 vạn năm. Thế nhưng, trong lúc Đường Tam hấp thu hồn hoàn này, ở bên ngoài đã có một chuyện khá thú vị diễn ra. Trong lúc 8 tên hồn sư của Vũ Hồn Đế Quốc định đi tới băng hỏa lưỡng nghi nhãn để lấy thảo dược, bọn hắn đã gặp Tiểu Vũ. Sau khi định giở trò với bé thỏ, 8 tên hồn sư này lại vô cùng đen đủi khi dính vào kế hoạch do Tiểu Vũ sắp đặt ra. Đầu tiên là một tên hồn đấu la, hắn ta bị Tiểu Vũ dùng tam xoa kích đè xuống, làm cho toàn thân gãy vụn và nổ tung. Còn 7 tên còn lại, sau khi dùng bạo giáp bát đoạn xuất, Tiểu Vũ cũng khiến cho những tên này bỏ chạy mất dép. Thế nhưng, đáng tiếc, với mối thù với Vũ Hồn Điện, Đường Tam đã không để cho một tên nào chạy thoát. Thật là đen đủi đúng không các bạn? Cứ tưởng mình là cáo, ai ngờ chỉ là con nai mà thôi. Và tiếp theo, trong hành trình này, Đường Tam cũng rất nhanh chóng lấy được thêm 3 cái hồn hoàn nữa. Trong đó, đầu tiên chính là một con mạn Đà La Xà, sau đó chính là nhận diện Ma Chu và thêm một gốc quỷ đăng. Và tất cả những con hồn thú mà Đường Tam liệp sát được, tu vi của nó cũng trên 5 vạn năm. Sắp đến hồn hoàn thứ 6, hồn thú mà Đường Tam hấp thu được cũng không biết là gì. Thế nhưng hiển nhiên, những hồn thú này cũng là một loại tồn tại vô cùng tà ác. Cuối cùng, sau khi Lam Ngân Thảo có đủ 9 cái hồn hoàn, Đường Tam cũng cố gắng tìm kiếm cho Tiểu Vũ cái hồn hoàn thứ 7. Thế nhưng không cần Đường Tam phải đi tìm, một con tam nhãn ma hổ tu vi hơn 6 vạn năm đã rình rập và chờ đợi hắn và Tiểu Vũ từ rất lâu rồi. Có thể nói, con hồn thú này là một tồn tại vô cùng tà ác, cho dù là Đường Tam với tinh thần lực cường đại cũng rất khó để phát hiện ra nó. Không những vậy, tốc độ của nó cũng là vô cùng kinh khủng. Cũng bởi lý do này mà sau đó Tiểu Vũ đã bị nó tấn công. Và đứng trước sự an nguy của Tiểu Vũ, thật may cho Đường Tam, hắn ta vẫn kịp thời giải nguy và khiến nó gần mất đi sinh mạng. Thế nhưng hồn hoàn này, Đường Tam cũng không có hấp thu. Thay vào đó, Đường Tam đã nhường lại nó cho Tiểu Vũ. Và sau khi hấp thu thành công hồn hoàn thứ 7, Tiểu Vũ cũng thành công gia tăng hồn lực lên tận 76 cấp. Không chỉ vậy, con tam nhãn ma hồ kia còn sinh ra một khối đầu hồn cốt vô cùng quý hiếm. Sau khi hấp thu nó, kỹ năng mị hoặc của Tiểu Vũ đã đạt tới trình độ vô cùng kinh khủng. Cho dù có là phong hào đấu la, nếu như bị mị hoặc, khả năng trốn thoát cũng là rất nhỏ. Và tiếp theo, sau khi đã tìm được hồn hoàn và hồn cốt cho Tiểu Vũ, Đường Tam còn hấp thu thêm 2 cái hồn hoàn cho Hạo Thiên Truy. Và trong lần tìm kiếm này, Đường Tam cũng vô cùng may mắn. Ngoài hồn hoàn, hắn còn tìm thêm được một khối hồn cốt có tu vi trên 5 vạn năm, vô cùng thích hợp với đới mộc bạch. Còn một khối hồn cốt lấy được từ quỷ đấu la, Đường Tam đã quyết định sau này sẽ giao nó lại cho Chu Trúc Thanh. Có thể nói, chuyến đi săn này, Đường Tam đã vô cùng may mắn, nhờ có Lam Ngân lĩnh vực tiến hóa, hắn ta rất nhanh đã tìm thấy được hồn thú cho mình. Không những vậy, sau khi lấy mạng đám hồn thú này, Đường Tam còn tìm kiếm thêm được tận 2 khối hồn cốt. Tổng hợp lại, sau chuyến đi săn này, Đường Tam đã thành công lấy mạng 8 con hồn thú, trong đó hắn đã hấp thu tới 7 cái cho 2 võ hồn. Không chỉ vậy, quan trọng nhất lúc này chính là 2 khối hồn cốt vô cùng hiếm gặp. Và sau khi hấp thu 7 cái hồn hoàn này, hồn lực của Đường Tam cũng gia tăng lên tận 92 cấp. Hồn hoàn trên Lam Ngân Thảo là 5 đen 4 đỏ, võ hồn Hạo Thiên Truy, hồn hoàn là 1 đỏ 2 đen. Đặc biệt nhất, lần này nhờ việc lấy được một con địa huyệt chu hoàng có kỹ năng ẩn thân. Cùng với đó, sau khi ngộ ra một vài thứ từ Lam Ngân lĩnh vực, Đường Tam còn học thêm được một kỹ năng mới, đó chính là kỹ năng ẩn giấu màu sắc hồn hoàn. Có kỹ năng này, Đường Tam tác hội giấu giếm thực lực của mình mà không sợ bị bại lộ. Có thể nói, trong lần trở về này, những tưởng Đường Tam sẽ gặp phải rất nhiều mất mát. Ai ngờ, hắn ta lại đạt được nhiều thứ tốt như vậy. Thật là may mắn đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.